Ngày 31 tháng 8 năm 1983, chuyến bay KAL-007 của Korean Air có hành trình bay từ New York đến Seoul. Chuyến bay gồm có 246 hành khách và 23 thành viên phi hành đoàn. Trên máy bay có Larry McDonald là nghệ sĩ của Mỹ. Cựu Tổng thống Nixon đáng lẽ sẽ ngồi cạnh nghệ sĩ Larry McDonald, nhưng cuối cùng ông đã không đi. Ngoài ra còn có một số thượng nghị sĩ quan trọng khác cũng đang có mặt trên chuyến bay KAL-015, xuất phát sau chuyến bay KAL-007 15 phút. Họ dự định cùng McDonald tới Seoul để tham dự lễ kỷ niệm 30 năm Hiệp ước phòng thủ chung Mỹ-Hàn. Cơ trưởng của chuyến bay là ông Chun Byung-in, là người dày dặn kinh nghiệm từng lái máy bay chiến đấu cho lực lượng không quân Hàn Quốc. Đây là lần thứ 88 ông điều khiển máy bay bay qua Thái Bình Dương. Ngoài ra còn có cơ phó Son Dong-hui và kỹ sư Kim Yu-dong. Chiếc máy bay này là chiếc Boeing 747-230B, được bàn giao vào ngày 28 tháng 1 năm 1972. 0 giờ 25 phút ngày 31 tháng 8 năm 1983, tại sân bay John F. Kennedy, máy bay rời cổng 15 và cất cánh rời New York. Sau hơn 8 giờ bay, máy bay đáp xuống Anchorage, Alaska để tiếp nhiên liệu và chuẩn bị bay về Seoul. Vào lúc 16 giờ, máy bay cất cánh rời Anchorage. Để bay từ Anchorage tới Seoul, máy bay phải bay qua phía bắc Thái Bình Dương với tuyến đường định sẵn là Romeo 20. Tuyến đường này bay ngang qua bán đảo Kamchatka của Liên Xô. Để hoàn thành chặng bay, cơ trưởng Chun phải nhờ vào hệ thống dẫn đường quán tính INS. Hệ thống INS giúp cơ trưởng có thể thiết lập và theo dõi được thời gian và vị trí của máy bay khi bay qua các điểm trung gian, với độ chênh lệch chỉ trong bán kính 1 dặm. Ngay khi cất cánh, cơ trưởng Chun đã điều khiển máy bay bay lệch với đường bay Romeo định sẵn. 15 phút sau khi cất cánh, phi hành đoàn báo cáo với ATC Anchorage rằng máy bay đã tới điểm trung gian đầu tiên là Bethel, nhưng thực tế máy bay đang bay lệch 12 dặm so với Bethel. 17 giờ 20 phút, đáng lẽ máy bay phải bay qua điểm trung gian tiếp theo là Nabi, nhưng máy bay đã bay lệch khỏi hành trình 100 dặm. Cơ trưởng đã không hề báo cáo với ATC Anchorage. Máy bay tiếp tục bay lệch 150 dặm khi bay qua điểm trung gian Niva và cơ trưởng không hề báo cáo với ATC Anchorage. Nhưng điều bất thường là ATC vẫn nhận được báo cáo rằng chuyến bay 007 vẫn bay đúng theo lịch trình thông qua báo cáo của chiếc máy bay 015 bay sau 007. Một thời gian sau khi rời khỏi lãnh hải của Mỹ, chuyến bay 007 của KAL đã vượt qua ngày quốc tế, nơi ngày địa phương chuyển từ 31 tháng 8 năm 1983 sang ngày 1 tháng 9 năm 1983. Cơ trưởng Chun đang cho máy bay đi theo một lộ trình hết sức nguy hiểm. Máy bay đang bay qua bán đảo Kamchatka, là nơi đóng quân của hạm đội hải quân lớn nhất của Liên Xô. Đây cũng là nơi sản xuất ra chiếc tàu ngầm lớn nhất thế giới Typhoon. Thời điểm này là thời điểm đang xảy ra chiến tranh lạnh giữa Liên Xô và Mỹ, nên khu vực bán đảo Kamchatka luôn là mục tiêu do thám của các máy bay do thám Mỹ để thu thập thông tin. Vào thời điểm máy bay 007 đang bay vào không phận Liên Xô, cũng có một chiếc máy bay do thám khác của Mỹ đang làm nhiệm vụ do thám quanh bán đảo. Radar phòng thủ của Liên Xô đã phát hiện ra cùng lúc hai máy bay đang xâm phạm lãnh thổ. Do hai máy bay này đang đi gần nhau nên có lúc tín hiệu của hai máy bay gần như trùng nhau. Radar không thể phân biệt được đâu là máy bay do thám và đâu là máy bay dân sự.
Ngay sau đó, chiếc máy bay do thám bỗng nhiên quay ngược lại và bay vào không phận quốc tế. Chỉ còn lại KAL-007 đang tiến sâu vào trong không phận Liên Xô. Khi KAL-007 đã bay vào trong không phận bán đảo Kamchatka, Liên Xô đã điều động 4 máy bay chiến đấu MiG-23 để ngăn chặn. Lúc này, cơ trưởng Chun thông báo với ATC rằng máy bay đã bay qua điểm trung gian Nipi, nhưng đây là một sự nhầm lẫn nghiêm trọng. Vì thực tế, chiếc máy bay đang cách điểm trung gian Nipi 200 dặm về phía bắc. Các hành khách trên chuyến bay không hề biết rằng họ đang hướng về đảo Sakhalin, điểm nóng quân sự của Liên Xô. Lực lượng phòng không Liên Xô đang rất dè chừng với các máy bay do thám của Mỹ, vì vậy họ sẽ không nhân nhượng. Thời gian không còn nhiều cho KAL-007, khi tiến vào Sakhalin nó sẽ đối diện với nguy hiểm. Tại Sakhalin, Liên Xô tiếp tục điều động thêm 2 máy bay Su-15 bám theo KAL-007 và có 2 phương án được đưa ra, một là khống chế chiếc máy bay hạ cánh, hai là bắn hạ nó. Trước đó vào năm 1978, lực lượng phòng không Liên Xô cũng đã buộc một chiếc Boeing 707 của Hàn Quốc hạ cánh khi chiếc máy bay này bay vào lãnh thổ của Liên Xô. Nó cũng đã bị bắn trước khi hạ cánh xuống mặt hồ đóng băng, khiến 2 hành khách thiệt mạng và 13 người khác bị thương. Phi công lái 2 chiếc Su-15 đã liên tục gửi thông điệp cảnh báo quốc tế, yêu cầu KAL-007 hạ cánh khẩn cấp. Su-15 đã bắn các loạt đạn cảnh báo nhưng không hề có phản hồi nào từ KAL-007. Dường như KAL-007 đang cố tình phớt lờ cảnh báo của Su-15. Vào lúc 18 giờ 25 phút, KAL-007 lúc này sắp bay vào không phận quốc tế. Chiếc Su-15 đã khai hỏa bắn 2 tên lửa vào KAL-007. Một trong số đó đã trúng mục tiêu. 38 giây sau khi bị bắn trúng, ATC Tokyo đã nhận được tin nhắn từ KAL-007, nhưng không phải là tin nhắn khẩn cấp mà là một tin nhắn báo cáo thông thường. 10 giây sau đó, tiếp tục một tin nhắn khác của KAL-007 thông báo áp suất trong máy bay đang giảm. Và đó là lần cuối cùng KAL-007 liên lạc với ATC. Máy bay đã rơi xuống vùng biển quốc tế gần đảo Moneron phía tây đảo Sakhalin thuộc biển Nhật Bản vào thứ Năm ngày 1 tháng 9 năm 1983. Nhưng điều bất thường là phải mấy giờ đồng hồ sau chiếc máy bay mới được xác nhận là bị rơi. Toàn bộ 269 người trên máy bay không ai sống sót. Vụ tai nạn xảy ra khi đang trong thời kỳ chiến tranh lạnh căng thẳng nhất. Cả Mỹ và Liên Xô đang tiến hành chế tạo vũ khí hạt nhân. Hai quốc gia tiếp tục giằng co với nhau. Vụ tai nạn KAL-007 là cơ hội cho Mỹ công kích đối thủ Liên Xô. Liên Xô sau đó chính thức lên tiếng về vụ việc sau một thời gian phủ nhận. Họ thừa nhận đã bắn rơi KAL-007 và đưa ra các bằng chứng nói rằng KAL-007 không đơn thuần là một chiếc máy bay dân sự. Họ khẳng định chiếc máy bay KAL-007 đã thực hiện nhiệm vụ do thám trên vùng trời Liên Xô. Một loạt các câu hỏi được đặt ra cho vụ tai nạn. Tại sao cơ trưởng Chun lại liên tục báo cáo sai về vị trí của máy bay sau khi cất cánh? Nhiều giả thuyết đã được đưa ra. Liệu hệ thống INS hiện đại của Boeing 747 có bị hỏng hay không? Hay cơ trưởng Chun đã chủ đích đi đường tắt để tiết kiệm nhiên liệu? Hoặc đây là một hoạt động do thám trá hình mà Mỹ đã đưa ra? Khi máy bay đi lệch quá xa như vậy, một cơ trưởng đầy kinh nghiệm không thể không phát hiện ra điều đó. Về phía Mỹ, họ cho rằng chiếc máy bay đã bay chệch hướng do mánh khóe công nghệ nào đó của Liên Xô và sau đó bị bắn hạ có chủ đích để ám sát nghị sĩ Larry McDonald. Rất nhiều giả thuyết được đưa ra nhưng tất cả đều có những điểm không hợp lý. Mỹ và Nhật sau đó đã tổ chức tìm kiếm hộp đen nhưng không thể tìm thấy nó. Nhiều giả thuyết nói rằng người Mỹ đã tìm thấy hộp đen nhưng cố tình giấu nó. Và công cuộc tìm kiếm kết thúc vào tháng 11 năm 1983. Sau tai nạn, lực lượng cứu hộ chỉ tìm thấy thi thể của 4 người và các mảnh vỡ.